Hello, xin chào các bạn. Hôm nay thì May sẽ hướng dẫn cho các bạn đàn bài Nắng Thủy Tinh của cố nhạc sĩ Trịnh Công Sơn. Bài này suýt nhạc được viết ở giọng La Chưởng, cho nên trong bài sẽ có ba dấu thăng, đó là pha thăng, son thăng và đô thăng. Cho nên trong quá trình đàn thì mình sẽ gặp khá là nhiều nốt đen đó. Và khi mà May xuống âm ấy thì May sẽ không đọc thăng nữa nhé. Ok. Rồi mình sẽ đi câu intro trước nhé. Intro này thì các bạn có thể tùy ý sáng tạo riêng, không nhất thiết là phải theo mây nhé. Là đơn giản, mình sẽ đi tay phải nhé. Rồi. Một lần nữa. Hợp âm theo thứ tự sẽ là La Chưởng. La la mi la đô thăng. Mi bát son thăng thì mình sẽ đánh son thăng trước rồi mình mới đánh mi son si. Fa thăng thứ, fa đô fa la. Mi chưởng mi si mi son. Re chưởng Rê la rê pha. Si 7 thì mình sẽ đánh là si pha la. Sau đó cái hợp âm mi này mình kéo dài ra. Mi si mi, son si mi, son si mi. Ghép nhé. Mi đi bên là mi 2 3 4. Mi mi rê đi với son thăng. Đô đi với pha thăng. Đô đô si đi với mi chưởng. La la 2 3 4 la la son. Chỗ này hơi bị cụt ấy thì mình đánh thêm nốt nữa nhé. Đó là si pha si, si pha la si. La si đi với mi kéo và hợp âm ra. Một lần nữa nào. Mi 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 re do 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 si la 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 son la si. Mình có thể dừng ở đây, sau đó mình vô bài. Vô bài thì mình sẽ đàn phiên khúc một trước nha. Mi đô la fa mi đô la. Thực ra cái sự nhạc viết á, thì nó sẽ đánh liền như này nè. Mi đô la fa mi đô la. Thì cái cảm giác là nó không hay. Mình phải cảm được cái bài hát á, thì nó sẽ có những cái câu ngưng nghỉ. Mi đô la fa mi đô la la đô mi mi re đô pha pha si đô re đô si mi mi si son mi si si si. Một lần nữa đúng tốc độ ha. Bài này thật ra là rất chậm và mọi người có thể cứ lơi lơi cái nhịp ra ha. Mi đô la fa mi đô la 2 3 4 5 la đô mi mi
đô phà 2 3 4 5 phà si đô rê đô si mi 2 3 4 5 mi si son mi si si si. Rồi, hợp âm bài này bởi vì nó cũng khá là chậm và ngân lâu ấy, cho các bạn thấy nó sẽ khá là giống bài Diễm xưa. Nó cái cách đệm nó là đi lên đi về thôi. Nhưng cái bài này thì nó sẽ gặp hợp âm khó hơn. Ví dụ như la trưởng mình sẽ đánh là la mi la đô la mi la mi la đô. Tổng cộng là 10 nốt. Hợp âm la tiếp theo mình đánh 4 nốt thôi. Mùa thu mưa bay là mình đánh la mi la đô thôi. Cho tay mềm là qua re trưởng mình đánh 6 nốt nhé. Rê la rê fa rê la. Để làm sao chuyển qua hợp âm trung gian, đó là đô, la bắt đô thăng. Đô la đô mi đô la. Thì cái chỗ này á, bởi vì thay vì mình đàn một hợp âm rê nhiều quá thì mình thêm một cái hợp âm trung gian vô để cho nó hay hơn, đó là rê 6 nốt xong chuyển qua la bắt đô thăng liền, rồi mình chuyển qua si thứ liền, si fa si rê ha, hai lần si thứ, sau đó mình qua mi trưởng. Mi trưởng mình đàn 10 nốt luôn, mi si mi son. Rồi cái mi tiếp theo mình sẽ dặn. Rồi có hôm nào mây bay lên, son trưởng 6 nốt. Rồi mình dặn mi 7. Rồi bây giờ mình sẽ hát cho các bạn dễ theo dõi là cái hợp âm nào đi với câu nào nhé. Màu nắng hay là màu mắt em, mùa thu mưa bay cho tay mềm, chiều nghiêng nghiêng bóng nắng qua thềm, rồi có hôm nào mây bay lên. Sau khi mình rải son mình sẽ dặn à. Rồi bây giờ mình sẽ làm hai tay chậm nhé. Mi đô la fa mi đô la, mình đàn thông thả đến nốt cuối cùng mới đánh, chỗ này đánh chung nè, la đô mi mi đi với la, đánh riêng 4 nốt xong. Rê đô fa thăng các bạn sẽ đi với rê nhé, đàn xong nhấc lên cho tay trái đàn, đến đây chuyển hợp âm la bắt đô thăng, chuyển hợp âm si đến nốt thứ tư là đánh chung fa si đô rê đi với si tiếp, đô si mi các bạn đi với mi 10 nốt luôn, đến nốt cuối cùng đánh cùng dàn mi nào. Si, si đi với son trưởng 6 nốt nhé. Sau đó các bạn dàn. Chỗ này mình dàn hai tay luôn ha. Tay phải mình sẽ đàn mi 7. Tay trái mình dàn khoảng 8 của mi là được rồi. Ok, đúng tốc độ. Màu nắng hay là màu mưa đêm, mùa thu mưa bay cho tay mềm, phiên khúc hai tương tự thôi nhưng mà để cho nó khác mình lại lên trên cao đánh lùa nắng cho buồn vào tóc em, bàn tay xôn xao đón ưu phiền, ngày xưa sao lãng
qua ô số 2 cho các bạn. Mi cũng 10 nốt luôn. Chỗ này sẽ khác nè. Mi, si, son, mi vẫn dằn. Nhưng mà có khác 3 nốt cuối, đó là la, si, la, kéo hợp âm la trưởng lên. Đó, mình chỉ khác đúng 3 nốt cuối thôi ha. Đó là và nắng chưa vào trong mắt em. Dặn la, si, la, mi, la, đô, mi, la, đô, mi, la. Sau đó là mình qua phiên khúc thôi. Chỗ em qua công viên ha. Chỗ này thì mình sẽ đàn ở đây. La, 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 đô, la, son, fa. Fa, la, đô, la, fa, mi. Mi, si, si, re, đô, mi. Si, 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 re, si, son, mi. La, la, đô, la, mi, re. Re, fa, la, si, si, si. Rồi, khúc này đánh vậy là đúng tốc độ rồi, nó không nhanh lắm. Cho nên bây giờ mình đàn lại, có thêm nốt nhé. Bước chân âm thầm. Trái thì khúc này mình sẽ đàn re trưởng. Em qua công viên bước chân âm thầm, 4 nốt re la re fa. Thêm một lần nữa. Ngoài kia gió mây về ngàn. Mi trưởng, mi, si, mi son thăng. Tại vì ở đây nó hơi đụng á, cho nên mình sẽ đàn mi thấp nhé. Rồi chỗ cỏ cây thì mình sẽ dàn cỏ cây chợt lên màu, dàn hai cái mi. Sau đó mình qua la nắng. Nắng này là mình kéo cái la ra ha. Nắng là mi la đô mi la đô. Sau đó em qua công viên tiếp nè. Em qua công viên tiếp là đi với mi. Em qua công viên 4 nốt. Mắt em ngây tròn, la trưởng 4 nốt luôn. Chỗ này có hợp âm mới nè, lung linh. Đây là âm pha thăng thứ. Fa đô fa la, nắng thủy tinh vàng, re trưởng 4 nốt. Sau đó mình dàn ở âm si. Chợt hồn buồn dâng mênh mang. Son trưởng nhau các bạn. Son re son si. Son re. Rồi mình lại dàn mi. Đó, dàn khoảng cho nó có tiết tấu một xíu thì mình làm tùm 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 tùm. Rồi bây giờ mình sẽ đàn lại hát và tay trái. Em qua công viên bước chân âm thầm, ngoài kia gió mây về ngàn, cỏ cây chợt lên màu nắng. Em qua công viên mắt em ngây tròn, lung linh nắng thủy tinh vàng, chợt buồn dâng lên mênh mang. Ghép chậm. La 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 la, đô la son, pha thăng đi với re. Chỗ này đúng quá, xuống như này. Đánh xong mới đánh tiếp. Pha la đi với re tiếp nè. Nốt cuối đánh cùng nhau. Mi đi với mi. Mi si dàn mi. Dàn thêm cái nữa. Mi đi với la, rải 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Si, si, si đi với mi. Đến nốt cuối đánh chung. Re, si, son. Mi đi với la. La, la đi với pha thăng thứ nhá. Đến nốt này đánh chung. Re đi với re.
Rê pha mình dạng si, la mình dạng si luôn. Si mình rải son 2, 3, 4, 5, 6 dạng mi 7. Đúng tốc độ. Em qua công viên, bước chân âm thầm, ngoài kia gió mây về ngàn, cỏ cây chợt lên màu nắng. Em qua công viên, mắt em gầy tròn, lung linh nắng thủy tinh vàng, chợt hồn buồn dưng mênh mang. Sau đó mình quay lại điệp khúc. Chiều đã đi vào vườn mắt em. Tương tự. Mình qua ô số 2 để mình kết nhé. Vẫn ta đà ta si la là mình kéo la lên để mình kết bài. Do mi la do mi. Đó, bài này cũng không quá dài. Mình sẽ chia làm hai phần ha, A và B. Mình sẽ đánh A, B rồi mình quay lại A thôi. Ok, bây giờ mình sẽ đàn lại nguyên bài nha, và có thêm sắc thái cũng như là có một xíu phiêu phiêu một xíu thì nó sẽ hay hơn nha bạn. Yes, chúc mọi người tập thành công ha. Nếu bạn thấy bài học bổ ích thì có thể like và đăng ký kênh của mình để học piano mỗi ngày nhé. Cảm ơn mọi người.